Bộ con này xuất xứ từ Trung Quốc. Đang là 12, cái bộ này là 12V, có 24V nhé. Nhưng cái bộ này mình đang sử dụng đây là 12V. Cái bộ này thì cái trọng lượng của nó khoảng, mình cân là khoảng 750g. Nên là xít 1 cân rồi. Nếu như gói hộp vào nữa thì cả bao bì nữa thì khoảng 1 cân, 1 kg. Ở đây thì mình có một cái bộ mình đã bóc sẵn rồi. Mình bỏ cái bộ này ra. Cái bộ bóc sẵn rồi. Thì ở trong đấy thì có một cái motor này công suất khá là lớn đấy. Nó cắm điện nó chạy, nó quay rất là tít, nó tạo gió để nó làm cho hai cái kèn này nó kêu. Và ở trong thì có một túi có cái đai ốc để bắt hai cái kèn này và cái motor này. Cái motor này thì chưa nhìn thấy cái chỗ nào để bắt để thích hợp này. Và ở đây là có một cái ống tiêu này để dẫn hơi, có cái chạc ba này để chia hơi cho hai cái kèn. Cái này mình vừa đấu thử, mình vừa test thử trước khi quay cái video này. Mình cũng nói qua đây là một bộ đầy đủ của nó chỉ có thế này thôi. Mình thấy rất là lạ, bởi vì nó không có cái dây để cắm vào hai bên chân này của cái motor, gần như là không có một cái dây điện nào cả. Và mình đã phải làm một cái dây điện này riêng cho nó, và mình phải kẹp nó hai cái chân này để cắm vào đây. Nếu như các bạn nào mua hàng ấy, thì mình sẽ tặng kèm luôn hai cái kẹp này để về các bạn tiện gắn vào dây điện cắm vào. Nhưng khi các bạn cắm vào thì cũng nên chấm ít muối hàn thiếc vào đây để cho nó chắc chắn, trong quá trình sử dụng nó không bị tụt ra. Cái dây tiêu này nhá, dây tiêu này lúc bóc ở trong cái bộ này ra ấy, thì nó chỉ là một cái cuộn dài thôi, liền nhau, và mình đã cắt nó ra, mình đấu vào như thế này. Hai cái còi này thì một ngắn một dài, nó đều là bằng nhựa ở phần đầu này, và phần đuôi này thì nó bằng nhôm được. Cái đuôi này có thể cậy ra được. Cái này bằng nhôm. Và đây là mình sẽ đo kích thước của cái còi luôn. Cái này là khoảng 16 phân, nó đấy là 17 phân, 17 cm. Cái ngắn nhất là 17 cm, cái dài này là 22 cm. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện là đấu vào để test âm thanh. Đây, ở trên cái motor này có một cái lỗ đây. Lỗ này thì để cắm cái ống tiêu rồi vào. Mình sẽ cắm vào. Âm thanh nó cũng khá là to đấy. Nếu mà các bạn ví dụ lắp vào ô tô ấy, cái này sử dụng điện 12V nhé, các bạn có thể lắp vào ô tô, xe máy đều được. Các bạn thích xe máy, xe độ thì các bạn lắp vào. Rồi bây giờ mình sẽ cắm cái dây này vào. Cái này có phân biệt âm dương nhé, các bạn cắm thì chú ý điện âm dương. Mình sử dụng bình ắc quy nguồn 12V. Xanh là dương. Và mình đấu dây xanh vào cực dương, dây màu đen cực âm, dây màu lâu cực âm. Và bây giờ mình sẽ test thử. Đợi chút, quay cái này ra, cái này nó thổi vào tai chắc u tai mất. Giờ mình sẽ chấm vào đây.
rung hết cả màng nhĩ, âm thanh nó rất là to các bạn. Ở cái còi này nó chỉ có thế thôi. Thì các bạn nào có nhu cầu sử dụng thì hãy liên hệ cho mình, có thể mua của mình, ủng hộ cho mình. Mình bán cái này thì giá thì mình sẽ để ở cái phần hướng dẫn mua hàng. Và bây giờ mình sẽ nói qua một cái dịch vụ vận chuyển. Do cái còi này, cái kèn này nó